Chị nhiều vấn đề lắm, không phải chỉ có mỗi ung thư vú đâu. Lại còn cả tuyến giáp nữa, u tuyến giáp rất là to. Hạt sơ dây thanh quản này không nói được lên lời, chị phải viết bằng giấy này. Mà bác sĩ ở Việt Nam này bảo chị mổ 18 triệu. Lúc đấy chị đang bị vỡ nợ không có một đồng nào cả, chị bỏ về dùng sản phẩm. Bây giờ ngày xưa không nói được, bây giờ hát karaoke chỗ nào bài rượu chơi. U của chị Tam trước là nó mấy cm? U thời điểm to nhất là nó là một bên là 43 mm, một bên 44 mm, cho nên hơn 1 cm một bên. Thế mà sau khi dùng cái Chitosan liên tục thì bây giờ một bên còn có 3 mm, một bên còn 7 mm thôi.